Xin chào các bạn, mình là Ông Chuyên. Hôm nay mình sẽ sửa 3 cái mạch tăng áp 1800W cho hai bạn. Đây của bạn điện tử Trương Đạt ở Hà Nam này, còn đây là bạn Liên ở Đồng Nai. Thì cái điện tử Trương Đạt thì bạn ấy bóc ra sẵn rồi, mình làm con này trước nhé. Mình sửa mấy cái mạch này nhiều lắm rồi, mình sẽ không giải thích chi tiết nhé. Còn mình sẽ giải thích về các bước kiểm tra này. Quy trình kiểm tra của mình luôn giống nhau thôi. Bạn điện tử Trương Đạt này thiếu ốc rồi. Đầu tiên là mình sẽ phải nhổ hết dàn công suất ra, mình đo xem có chết không nhé. Mở hàn cho lên tối đa đi. Hai con diode này mình cũng nhổ ra, bình thường nó ít chết đó. Nhưng mà cũng có trường hợp nó chết rồi đấy, nên là cứ phải chơi nhé. Điện áp chịu đựng của nó có 100V thôi. Bạn điện tử Trương Đạt này tháo không khéo tay nhá, hỏng hết cả đường mạch đây rồi này. Đây đường mạch hỏng, đây đường mạch hỏng. Làm không khéo tay. Nhổ ra thì lấy đồng hồ thang 10K nhé, kiểm tra hai con diode này. Chiều nghịch không lên này, chiều thuận này. Một con diode tốt này. Hai con diode tốt này, đây còn một phép chống ngược cực GDS, SD thông, DS không thông, kích dẫn tốt. Tốt thì hàn nó lại luôn nhá. Sau khi hàn sơ bộ lại ba con này nhé, chừa phần công suất này, còn một phép động lực với biến áp động lực nhé. Chưa thay thì mình sẽ cấp nguồn, là mình kiểm tra sơ bộ nguồn của nó. Bạn kia gửi cho mình trước cả quạt luôn này. Cấp vào 15V để dòng 0.3 thôi. Đang báo chập bạn ạ. Đây các bạn nhìn này, đang báo chập nhé. Mình kẹp đúng âm dương rồi đấy chứ. Cầu chì nhìn như này không đứt. Mình có dùng cam nhiệt mình soi nè, đóng ở chỗ con cụm driver nhá. Cụm driver là con D882 và B772 này. Anh chưa hiểu sao lại nóng cụm đấy. Thôi thì cứ nhổ ra thôi. Để tiện thi công sẽ nhổ con biến trở này ra. Đây mình nhổ hai con tran ra nhá. Cấp điện mà sẽ còn báo chập không? Mày hết báo chập rồi. Đang sáng đèn đỏ báo điện áp thấp. Xoay xuôi kim đồng hồ rồi, tắt đèn đỏ. Kiểm tra các điện áp sơ bộ bằng máy hiện sóng luôn, không cần kiểm tra đồng hồ nữa, máy hiện sóng cũng đo được điện áp mà. Điện áp của con IC nguồn cấp trước này 13,2V này, ok này, 11 12 này, đây là 494 này, 10 đây 11 12 là có 12,8 này, chân 13 14 có 5V này, 5V này, chân 3,0V thì là nó mới phát xung nhé. Chân 3 0V này, chân 9 chân 10 phát xung này. Đo ở đây luôn. Vậy là con này đã phát xung nhé. IC nguồn tốt.
đang hỏng hai con driver và con MOSFET công suất. Con này mình đo xem sống chết thế nào. D882 này, BCE. D882 tốt nha. Sao lại sáng đèn đỏ đây? Xem con B772 này. Ô, lỗi B772 được. Mình đo thì có khả năng lỗi B772 nhé. Còn D882 vẫn sống ấy. Mình sẽ hàn lại con D882 này. Sau khi mình thay con B772 nhé, mình cấp 12V, cấp 15V vào không thấy báo chập nữa. Đây là xung ra ở chân 9/10 này. Xung ra chân G không có đâu nhé. Mình biết nguyên nhân rồi. Còn chân B của cụm driver này, xung ra chân G này. Nhưng mà đo trên chân G không có đâu, tại vì chết một con điện trở trên này đó. Đây con B772 này thì ở chân E của nó nhé. Chân E nó có một con điện trở 1 ohm này nối vào chân G này, thì chết đứt con 1 ohm này rồi. Hay rồi, mình đã hoàn thiện sơ bộ rồi, chờ thử tải thôi. Mình nghĩ là chắc là tốt đấy. Còn chỗ này cái cuộn cảm này phải nâng lên nhé, cho nó cách mấy con chân của MOSFET thế này nhé. Cách gầm mà không chạm vào là chập nhé. Mặc dù nói dây này nó có cách điện ấy, nhưng mà nó va quẹt làm hỏng lớp cách điện. Mình cấp 15V vào này, có điện áp ra rồi, ổn định thì là đẹp. Điện áp ổn định không gợn này là đẹp nhé. Đợi lát nữa xong 3 cái để thử tải. Con này làm hơi mất thời gian do bị chết mất cụm driver và phải làm lại chân linh kiện rồi, còn MOSFET và cả cuộn cảm nhé. Hơi mất thời gian của mình. Sơi đến thằng này, kiểu ốc này. Mình sẽ cấp nguồn dòng nhỏ vào để xem như nào. Cấp 0,3A hơi báo chập. Đây báo điện áp vào thấp nhé. Đây phải làm cho tắt cái đèn đỏ đi. Cấp 15V vào này. Đây các bạn nhìn trên mẫu cấp nguồn này. Tắt đèn đỏ rồi nhưng mà đang báo chập nhé. Đây bàn kia có hàn lại MOSFET công suất này. Chắc là cũng lỗi MOSFET công suất sau này. Này cũng chơi này, mấy con này giống nhau rồi. Sửa này hơi mất công. Không lại nhổ MOSFET ra thôi. Con thứ hai này cũng tương tự thôi. Đầu tiên kiểm tra dàn diode. Diode tốt này. Diode tốt này, MOSFET chống ở cực này. GDS không thông, SD dẫn, DS không dẫn, kích dẫn, DS dẫn, MOSFET chống cực tốt. MOSFET công suất IRP 4768. MOSFET công suất tốt nhé. MOSFET công suất này bạn thay một con vào khá lớn nhé. IRP 4768. Thường mình gặp 4468 thôi, nên gặp 4768. Đây là con bạn thay bên ngoài vào.
Mình cấp vào 15V 0,1A vẫn đang báo chập nhé. Lại camera nhiệt thôi. Sau này sửa mấy con đều hỏng nặng này. Các bạn thì nó đang báo chập ở chỗ này này. Đang nóng nhất là con tụ đây nhá. Thì nhìn vào đây cái con tụ phòng này. Con tụ này bị chập nó, phòng nóng gian ra này, bấm này. Làm báo chập bộ cấp nguồn của mình. Mình có nhổ con tụ chỗ này ra nhá. Mình cấp vào 15V 0,3A này xem có báo chập nhé. Không báo chập rồi, ok. Đo em có sung hay không. Ai chà, này sóng mình bật từ lúc nào đây. Đây là đo trên chân 9 chân 10 có sung nhá. Đo chân G một phép nè. Chân G một phép, các bạn nhìn chân G một phép này, nó không được to nhé. Đây sung không được vuông này, các bạn nhìn nhé. Cái đường này không vuông nhé. Nó không cắt được sung này. Mình đo ở trên chân chân E của con D882 này thì nó vuông hơn chút này. Đây nó không được vuông nhé. Đường cong này. Mình sẽ kiểm tra cái cụm driver ở đây nhé. Vì bình thường theo mắt mình thì mình nhìn quen thì nó sung nó vuông hơn đấy. Sao mà nắm nổi thế này. Nhân tiện vừa nhổ con D882 con B772 ra ấy. Thì kiểm tra con điện trở 1 ohm chỗ này nhé. Trên đứt này. Đo bàn đồng hồ không nên tí kim này nhé. Cũng lại chết điện trở 1 ohm rồi. Lại thay con D882 B772 thôi. Đây sau khi mình thay con B772 và con điện trở 1 ohm nhé. Zoom lên một tí cho các bạn dễ nhìn này. Mình xung cho nó dễ nhìn. Mình cấp 15V vào này. Không còn báo chập nữa. Đo trên chân G này. Đấy, các bạn nhìn xung nó vuông này nhá. Còn lúc đấy là nó lượn nhé. Bây giờ nó vuông rồi.
Như vậy là ok. Bây giờ sẽ hàn công suất vào thôi, nhưng mình phải xem lại cái con này là IRFP 4768 nhé, em tham số nó có phù hợp cho cái mạch này không nhé. Không phải cứ thay linh kiện cao hơn là tốt đâu, cao hơn nhưng mà tham số phải phù hợp. Mình có tra dataset thì con này thông số nó dòng hơi thấp nhé, dòng được có 93A ở 25 độ và xác suất A 100 độ nhé. Dòng thấp, điện áp cao nhé, điện áp chịu đựng của nó này, điện áp chịu đựng của nó 250V này. Con này không phù hợp cho mạch này nhé. Con này nó chỉ cần chạy điện áp hơn 100V thôi, nhưng dòng phải hơn 100A nhé, dòng phải gần 200A. Con này dòng thấp nhưng điện áp cao không phù hợp nhé, mình sẽ thay nhé. Sẽ thay con HI 392 này. Đây con mạch này mình lại cấp vào 15V 0,3A nhé. Ôi giờ báo chập à, chắc là dòng hơi thấp. Sao ăn dòng cao đấy, mình để 15V 1A mà đang báo chập nhé. 15V 1A đang báo chập này. Chẳng nhẽ lại thay cả con D882 à. Ui 120V nhé, lỗi xung rồi. Các bạn vừa nhìn mình đo nhanh đồng hồ lên 120V nhé, độ sao lỗ dàn tụ đầu ra. Đấy, lên 120V nhé. Mình kiểm tra lại điện áp hồi tiếp về con TL494 nhé. Rồi, trên chân 1 của con TL494 là điện áp hồi tiếp từ đầu ra này, hồi tiếp về chân 1. Không có điện áp hồi tiếp về nhé. Mình tiếp tục mình đo lại điện áp hồi tiếp trên chân 1 của TL494 nhé. Lần này mình đo trên con điện trở phân áp từ điện áp đầu ra đầu về này. Không có điện áp nhé, điện áp rất nhỏ nhé. Không phải trên biến trở đâu mà bị lỗi ở đây này. Lỗi do người sử dụng nhé. Rồi các bạn nhìn đường mạch này, đường mạch hồi tiếp từ biến trở đâu về vi điều khiển này, bị chết đứt này. Đang 1,7 nhá, cấp vào này. Đấy, không còn báo quá áp như lúc nãy. Đang cấp vào 15V, đây ra lên 17. Tăng điện áp ra này. Ổn định mượt mà nhá. Lỗi ngớ ngẩn thật. Vậy con này là lỗi mất cụm driver đây này. Chết công suất này, công suất không chết nhưng thay không đúng loại mình cũng thay này. Và ngớ ngẩn nhất là đứt đường mạch đây. Được 2 bộ này. Đây một tấm mạch thứ 3 nhé. Có vào 15V để dòng ở 0,3 thôi. Báo chập nha. Cầu xì không đứt, thôi lại làm như lúc nãy thôi, nhổ hết. Còn công suất của cái mạch thứ 3 này bạn kia cũng thay bằng IRFP 4768 nhé, con này không phù hợp đâu. Mình vẫn thay bằng con HI 3912 thôi. Mình lại cấp vào 15V nhé, đang để 0,5A xem còn chập chưa. Không báo chập nhé, ăn 0,03 này, nhưng thường như này biểu hiện là tốt nhé. Vội đo luôn xung kích này, xung kích chân G của nó này. Đo trên chân G của MOSFET đi. Lỗi xung nhá. Này sửa cụm driver rồi. Mình lấy đồng hồ mình đo luôn con điện trở 1 ohm đây nhé.
Chết rồi này. Này thay con B772 trước nhé, và con 1 ôm đây. Con này sau khi mình hoàn thiện cụm driver nhé, lại đo xem có xung kích không. Cấp vào 15V, ăn 0,03. Ồ, chân G đang không có xung nhá. Đo lại chân 3 của nó nào. Chân 3 đang mức cao thì không có xung nhá. Xoay tăng điện áp một chút xem nó khác biệt không. Rồi mình tăng cái điện trở lên đấy, vì lúc đầu mình đặt cái điện trở đầu ra thấp quá hay nó không phát xung nhé. Mình đo lại xem nào, đo luôn ở đây luôn đi. Xung vuông đẹp rồi nhá. Bây giờ này hàn công suất vào và mình sẽ thử tải cả 3 con luôn. 24V nhá, mình sẽ nâng lên này, zoom to lên tí này. 24V 2A này, bộ cấp nguồn mình cấp vào 10A đi, iset 10A. 10A 150V. 24 x 5 chạy được đấy. Hai A ăn 49W này. 24,3 mà kệ nó. 3A này, 4A này, 5A. Sao này sụt nhá. 5A bị sụt này. Có thể do biến trở cảm biến điều chỉnh dòng đây nhá. Chỉnh lại biến trở điều chỉnh dòng. Xoay kim đồng hồ cho tăng hết cỡ thôi. Trong lúc chỉnh này tốt nhất là các bạn nên tắt điện đi. Cả may tôi biết chọc xuống chập chân linh kiện này chết. 24,3 này. Đây, nếu bạn nào để ý nút khởi động nhá, nó lên 25V sóng mới tụt giật nhé. An ở 2A này, 3A, 4A, 5A. 5A 121W, quạt quay rồi nhá, ok đấy. Vậy là một mạch ok. Xả tụ của nó, xả điện áp của nó luôn đi. Được một con thử tải, không nóng. Vậy là đã sơi xong 3 cái mạch này nhá, mất khá nhiều thời gian đấy, đều học rất nặng. Có 2 cái mạch của bạn ở Biên Hòa, Đồng Nai cái gì đang thiếu 2 ốc này này. Mình sẽ lắp bổ sung sau nhé. Video mình đây kết thúc, hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.